Xin chào bạn, hôm nay sẽ giới thiệu với bạn về một trong những mẫu thân lanh chính hãng của Boss, đó là GW13 1254 và những phụ kiện theo máy sẽ có ốp chân đá, tay cầm và phụ kiện. Ở đây là sách những sử dụng và phiếu hành sản phẩm. Và đây là máy của chúng ta, mình xem ở trên logo của Boss tem chấm hàng giả và đây là tem của sản phẩm.